tí tách, khi chim non đã ngủ vui góc cách, khi trăng lên hát trên đồng cỏ xanh, em ngây ngô ô cửa ngõ nhìn anh. Anh treo cao muôn vì sao lấp lánh, trên cây cao anh sao vàng óng ánh, sao lung linh chưa thật nhiều ước mơ, ôi những ước mơ ngọt ngào. Cả khu vườn chợt bừng sáng như vườn hoa cổ tích, từng ngôi sao như mang bao phép thiên nhiệm màu, siêu em bay trong không gian quá trẻ thơ mơ mộng, như công chúa trong truyện tranh. Chú cao cao ngày hôm ấy em tặng anh có nhớ, em có nhớ bao ngôi sao anh hái cho đêm nào, vì sao ơi cho em mơ chỉ thôi một điều, cho em với anh gặp lại. Khi sương đêm rơi nhẹ đồng tí tách, khi chim non đã ngủ vui góc cách, khi trăng lên hát trên đồng cỏ xanh, em ngây ngô ô cửa ngõ nhìn anh. Anh treo cao muôn vì sao lấp lánh, trên cây cao anh sao vàng óng ánh, sao lung linh chưa thật nhiều ước mơ, ôi những ước mơ ngọt ngào. Cả khu vườn chợt bừng sáng như vườn hoa cổ tích, từng ngôi sao như mang bao phép thiên nhiệm màu, em bay trong không gian quá trẻ thơ mơ mộng, như công chúa trong truyện tranh. Chú cao cao ngày hôm ấy em tặng anh có nhớ, em có nhớ bao ngôi sao anh hát cho đêm nào, vì sao ơi cho em mơ chỉ thôi một điều, cho em với anh gặp lại. Cả khu vườn chợt bừng sáng như vườn hoa cổ tích, từng ngôi sao như mang bao phép thiên nhiệm màu, trong không gian quá trẻ thơ mơ mộng, như công chúa trong truyện tranh. Chú cao cao ngày hôm ấy em tặng anh có nhớ, em có nhớ bao ngôi sao anh hái cho đêm nào, vì sao ơi cho em mơ chỉ thôi một điều, cho em với anh gặp lại. Cô em về thương kia ơi, dừng chân lại đây vài giây
em hỏi thăm một chút thôi. Em tên là chi, nhà em ở đâu, mà sao anh ngỡ quen em từ lâu lắm đó nha. Dù biết không quen nhưng anh cảm thấy quen, hãy cho anh xin làm quen đi với em được không nè. Tuy chưa hề quen nhưng rồi sau sẽ quen, người ta hay nói trước là sau quen đó mà. Vì trong giây phút anh gặp em hình như đã yêu từ lâu, làm sao cho em yêu thấu một trái tim chung tình. Xin em tin lời anh và đừng có chối từ, hãy cho anh cơ hội yêu ơi em. Và anh sẽ nói I love you về người anh đã chọn yêu, và khi đã yêu thì anh sẽ luôn yêu hết lòng. Thế nên em ơi đừng lo và hãy cho anh biết tên, số phone, số nhà luôn nhé em. Vì trong giây phút anh gặp em hình như đã yêu từ lâu, làm sao cho anh yêu thấu một trái tim chung tình. Xin em tin lời anh và đừng có chối từ, hãy cho anh cơ hội yêu hỡi em. Và anh sẽ nói I love you về người anh đã chọn yêu, và khi đã yêu thì anh sẽ luôn yêu hết lòng. Thế nên em ơi đừng lo và hãy cho anh biết tên, số phone nè, số nhà nè, luôn nhé em. Rồi mà sao vẫn chưa đẹp đôi, hai bên xui ra nghe đâu nhất tâm hợp ý. Tháng tốt ngày lành tuyệt vời neo mãi làm chi. Bà con cô bác xôn xao chồng đứng chồng ngồi, còn bốn không mời thằng tư cũng không mời luôn. Yêu yêu thương thương xí xí tiếc đâu tình ý. Đợi chờ làm chi chờ khi mua bi lộn bầu. Ai có hay đâu chạy ba thằng tư khứ khứ làm neo. Mày đám cao cao chẳng ai thèm mê nên không thèm leo. Mày đám hiền ngoan dễ thương phận thấp nào đâu dám trèo. Nên cô ba trèo queo, cô ba chưa bước thằng tư phải chờ. Thằng tư con bốn yêu nhau đã quá lâu rồi, ba bốn năm rời làm chi mà không duyệt đi. Hai bên xui ra xem sao có chi mà khó. Đừng đợi chờ lâu mua bí lộn bầu. Sao tới giờ vẫn chưa cho tụi nhỏ cưới? Ba bốn năm trời mà làm chi không việc lẻ đi. Hai bà chú già làm chi sao mà khó khó. Coi chừng coi chừng mua bí lộn bầu. Con bốn yêu nhau đã quá lâu rồi, ba bốn năm rồi mà sao vẫn chưa đẹp đôi. Hai bên xui ra nghe đâu nhất tâm hợp ý. Tháng tốt ngày lành tuyệt vời neo mãi làm chi. Bà con cô bác xôn xao chồng đứng chồng ngồi, con bốn không mời thằng tư cũng không mời luôn. Yêu yêu thương thương xí xí tiếc đâu tình ý. Chờ làm chi chờ khi mua bí lộn bầu. Ai có hay đâu chạy ba thằng tư khứ khứ làm neo. Mày đám cao cao chẳng ai thèm mê nên không thèm leo. Mày đám hiền ngoan
hương phận thấp nào đâu ra trèo. Nên của bà trèo queo, cô ba chưa bước thằng Tư phải chờ. Thằng Tư con bốn yêu nhau đã quá lâu rồi, 3-4 năm rồi làm chi mà không duyệt đi. Hai bên xuôi gió xem sao có chi mà khó. Đừng đợi chờ lâu mua bí lộn bầu. Hai bên xuôi gió xem sao có chi mà khó. Đừng đợi chờ lâu mua bí lộn bầu. Hai bên xuôi gió xem sao có chi mà khó. Đừng đợi chờ lâu mua bí lộn bầu. Đến tha hương nghe thương nhớ quê nhà, nhớ cây cà trước ngõ nhà em, nhớ hồ sen qua tím sao hè, nhớ sao cô Úc nhà gần đâu thôi. Đêm tha hương nghe thương nhớ quê nhà, nhớ cây cà trước ngõ nhà em, nhớ hồ sen qua tím sao hè, nhớ sao cô Úc nhà gần đầu thôn. Xa xứ lên phố mong tìm nghề để nuôi thân. Anh ba ơi, thương
nghe em kêu anh đây thấy vui mừng. Tết năm ngày ăn thưa với mẹ cha, đến nhà em mâm quà cao trầu, mong ba má Úc gật đầu giùm anh. Nhưng anh ba nên lo cái chuyện nghề, để sau này nuôi em với bảy con. Chờ cưới xong anh chỉ biết cây cà, với ao sẽ khô, vậy là em không thương ai nghe. Cưới xong ta mãi chung lòng, đắp xây hạnh phúc trọn đời bên nhau. Dứt bái cúi đầu kính lại Phật đường, hồng ân tam bảo tình thương mặn nồng, hai con kết nghĩa vợ chồng, phu thê hòa hiệp sắc cầm bá niên. Nam mô A Di Đà Phật. Xong và dùng đốt ba cái hương, đốt ba cái hương màu, và hai bên bàn tập họ đứng lên cho cháu nó làm lễ là họ, nhớ lễ cho tổ tiên trong họ. Đốt nhà rồi thôi thôi, vậy cũng được đó. Và mời cô dâu cứ rảy ra đứng đó xá ra bốn xá thay bốn lại. Chưa, cái này là đi luôn phải không? Chưa. Còn gửi cho mẹ nữa. Rồi. Cô dâu cứ rảy ra xá nhất bái cúi đầu kính bái ơn trên tâm họ vậy bái. Nhờ trước tiên mới có hậu lai tam bái, nay con xin nấu chí theo hoài tứ bái, nhờ ơn tiền bố chứng ngài thành hôn. Xong rồi mời quý vị đọc họ ngồi xuống. Và kính thưa quý vị, lễ cụ quyền, lễ tờ trăm họ đã xong, kế đến là phần lễ ông bà cũng như ông nội bà nội, ông ngoại bà ngoại. Thì coi mình rồi thì mất rồi. Vậy thôi cho ngoại vắng. Rồi thôi xá là hai xá lễ ông bà đi ha quý vị. Rồi xá. Rồi xá chung đi đi. Xá chung. Hai xá được. Xá hai xá được rồi. Và kính thưa hội đồng tướng lọt hai họ, cái phần lễ rước dâu tôi đến đây là xin tạm dừng. Nếu quý vị nào có gì ý kiến thì không thì chúng tôi xin thỉnh gửi rước dâu vậy ha. Vậy là cô vũ gửi đeo nữ trang xong xá trong hai xá, xá ngoài hai xá lễ trình ông bà. Tới mà ấy là gùi gung quá trời, trái tim đập nó còn muốn văng ra ngoài luôn. Hai với mẹ là chúng con là trăm năm tình viên mãn, bà chồng nghĩa phu thê. Ồ, chồng ta vậy ơi. Chờ nhau đến khi
biết thương, thương em nàng con gái thì thành. Đôi má đồng tiền ngây ngô, đôi mắt hiền hiền ngoan ngoan, làm anh thương quá, ơi nàng là nàng ơi. Thương là anh thương em thiệt tình, mai đây mình anh nghĩa vợ chồng. Ta sẽ cùng về quê hương, đám cưới rộn ràng vui hơn. Nàng dâu xinh quá ơi, cô dâu hiền có bao chàng đời mong. Anh đưa em về, em mới theo anh về, thăm lại miền Tây, thăm dòng Chùa Long có ba mẹ đời mong. Có những chuyến đò trên sông, có những cánh đồng chờ lúa chín, có ánh trăng thế, có hai đứa mình cùng hẹn hò đến. Cô dâu thị thành, anh đây là chú rể miệt vườn. Hai đứa hẹn thề bên nhau, con cháu đầy đàn em ơi. Ngày mai đám cưới anh đưa em về, mình về miền Tây. Cái bên cạnh đây là có bằng ông Sáu.
năm tuổi, trẻ mãi không già, mạnh mẽ như xưa. Cho cha mẹ chúc đẩy cho nhà. Cha mẹ uống với hai con đi rượu, hai con chúc cho cha mẹ sống như năm tuổi, trẻ mãi không già, mạnh mẽ như xưa. Chào uống cho lấy. Trọn đời.
so sắc lấy cho. Chúc mừng chị ba, cô tư ăn sáo hai nhà. Đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà yên vui. Ai yêu chỉ soi tơ, ta nên vợ chồng đồng lòng. Son sắc thế cho, chúc mừng chị ba, cô như anh sáu hai nhà. Đầu năm vui đám cưới, xuân về nhà nhà yên vui. Quá vui tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người chúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Dồn tiếng cười người vui quá vui, rượu thắm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Này khăn đông đôi tóc, này đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Quá vui tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người chúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Dồn tiếng cười người vui quá vui, rượu thắm nồng nào ta uống say. Một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Này khăn đông đôi tóc, này đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình thật đẹp như mơ. Những người thực hiện chương trình xin được gửi đến tất cả các vị lời chúc sức khỏe, lời chào mừng thân thương và trân trọng nhất.
đồng mến. Tình yêu là một đề tài muôn thuở mà tạo quả đã ban tặng cho mọi con người của chúng ta. Tuy nhiên, chỉ ban tặng cho chúng ta một nửa, và một nửa còn lại chúng ta phải tự đi tìm. Và ngày hôm nay đây thì Trọng Hiếu và Thúy Ngân đã tìm được một nửa của cuộc đời nhau. Dưới sự chấp thuận của họ nhà trai và họ nhà gái thì hôn nhân chính là một cái kết thật là viên mãn cho một tình yêu thật là đẹp. Kính thưa quý vị, hôn nhân là một bước ngoặt lớn trong cuộc đời của chúng ta. Và ngày hôm nay, chúng tôi cũng như là toàn thể quý vị đã có mặt tại nơi đây để có thêm những lời chúc tốt đẹp nhất đến những người mà luôn luôn được chúng ta yêu quý. Đó là chú rể Trọng Hiếu cùng cô dâu Thúy Ngân. Họ đã cùng nhau đi trên một quãng đường rất là dài mới đến được hạnh phúc. Và ngày hôm nay là minh chứng cho một cuộc chuyện tình yêu lãng mạn đó. Kính thưa quý vị thân mến, chúng tôi xin được trân trọng tuyên bố hôm nay ngày 24 tháng 2 năm 2019, nhằm ngày 20 tháng Giêng năm Kỷ Hợi, là ngày mà ông bà Trần Thị Năm đến từ Chợ Mới An Giang có làm lễ tân hôn cho con trai của mình là Đoàn Trọng Hiếu sản duyên cùng với Nguyễn Thúy Ngân, con cung bà Nguyễn Văn Hấn, Dương Thị Thu Hồng, Mỹ Xuyên Sóc Trăng. Đó cũng là lý do của buổi lễ hôm nay. Và ngay bây giờ, xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng hướng mắt về sân lễ để cùng chờ đón đôi nghe hương, cũng như phần không thể thiếu đó chính là thông gia hai họ. Đại diện họ nhà trai, Ngọc Ảnh xin trân trọng kính mời ông bà sẽ tiến về sân lễ. Một tràng vỗ tay thật lớn, chúng ta chào đón đại diện họ nhà trai. Đại diện họ nhà gái, Ngọc Ảnh xin trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Hấn và Dương Thị Thu Hồng sẽ tiến về hôn lễ ngày hôm nay. Quý vị ơi, chúng ta dành tặng một tràng vỗ tay thật là lớn ạ. Quý vị có thể dành những tràng vỗ tay thật lớn hơn, thật nồng nhiệt hơn được không quý vị? Xin cảm ơn quý vị rất là nhiều. Và ngay lúc này đây là sự hiện hữu trên sân lễ của chúng tôi, đó là những gương mặt, những người cha, những người mẹ thân thương của chú rể Trọng Hiếu cùng cô dâu Thúy Ngân. Kính thưa quý vị, tạo hóa đã ban tặng cho chúng ta một những người cha, những người mẹ sống trên hành tinh này. Và ngày hôm nay chúng tôi cũng tin chắc rằng những bậc làm cha làm mẹ rất là vinh dự và tự hào khi được nhìn thấy ngày vui, ngày hạnh phúc của hai con. Kính thưa quý vị thân mến, Ngọc Ảnh không biết nói gì hơn, một lần nữa xin thay mặt cho chủ hôn gửi lời cảm ơn đến tất cả quý vị đã dành thời gian quý báu của mình đến dự buổi tiệc ngày hôm nay. Và trong lúc chiêu đãi có điều gì sơ sót, mong tất cả quý vị thông cảm bỏ qua. Chúng tôi không biết nói gì hơn. Ngay bây giờ xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng dành một tràng vỗ tay thật lớn nữa để cùng chờ đón đôi nghe hương đẹp nhất, lộng lẫy nhất. Một tràng vỗ tay chú rể Trọng Hiếu cùng tay trong tay cô dâu Thúy Ngân cùng tiến về sân lễ. Một quãng đường rất là dài và hành trình họ đi là một niềm hân hoan, một hành hướng mới đang chờ đợi họ. Kính thưa quý vị, tình yêu nó còn như một phim pha lê sáng lấp lánh hàng người, còn như một rừng hoa đang tỏa hương thơm ngát. Và cái lúc này đây là sự hạnh phúc đối với cô dâu và chú rể của chúng tôi. Ngay lúc này đây là sự hiện diện trên sân lễ của chúng tôi là những người cha, những người mẹ cũng như là cô dâu và chú rể rất là đẹp trong ngày vui, ngày hạnh phúc, ngày trọng đại này. Và còn bây giờ không để làm mất thời gian của toàn thể quý vị nữa, ngày lễ thành hôn của chú rể Trọng Hiếu cùng cô dâu Thúy Ngân ngay trên sân lễ của chúng tôi xin chính thức bắt đầu. Mẹ cha đã định em về với anh, hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Và đến với nghi thức đầu tiên khai mạc trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay, xin mời đôi viên hương chúng ta tiến về tháp rượu để khai rượu cưới của mình. Xin mời quý vị chúng ta cùng theo dõi nghi thức này.
cha mẹ đã dành hết một quãng đường rất là dài dành cho hai con. Và ngày vui này, ngày hạnh phúc trọn vẹn này là những bậc làm cha làm mẹ rất là vinh dự và tự hào khi được nhìn thấy ngày vui, ngày hạnh phúc của hai con. Xin mời các con chúng ta cầm tay chung với nhau cũng như là rất thật là mạnh chai rượu mà đội bình yên chúng ta vừa khai. Kính thưa quý vị, với những lúc này đây là cô dâu chú rể của chúng ta tay trong tay khai rượu quy ngương. Những dòng rượu đang chảy ví như những dòng tình yêu mặt ngọt mà hai bạn đã dành cho nhau. Rượu là tượng trưng của tình yêu, là sự nồng cháy ấy ấm, là sự hòa quyện giữa hai con tim. Mà em như một chén rượu đầy, anh chưa nhấp miệng mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu cay, anh xin uống cạn để lòng say suốt đời. Xin mời đại diện chúng ta sẽ khai tiếp chai rượu thứ hai. Thức ở đây chưa mơ đã thấm và rượu hồng đào chưa ngấm đã say. Trong giờ phút này đây không có rượu hồng đào, chỉ có những dòng hát sao vàng phong trào mãnh liệt minh chứng cho tình yêu của hai bạn từ nay luôn bay xa mãi mãi và luôn tỏa sáng trên bầu trời hạnh phúc. Chú rể thân mến, trong lúc rót rượu, chú rể có thể lén lén vợ của mình một nụ hôn trên má để ghi lại bức ảnh tuyệt vời. Xin chúc mừng. Kính thưa quý vị, tình yêu rất là tuyệt vời khi họ đi yêu nhau và cùng dắt với nhau về một khung trời mới, một hạnh phúc mới đang đón chào. Và tình yêu đó không bao giờ vắng bóng được những người cha, những người mẹ thân thương của cô dâu và chú rể. Tại nào không nói đến công ơn sinh thành dưỡng dục và nghi thức tiếp theo dân rượu báo hiếu. Xin cha mẹ nhận con ly rượu và từ nay nhận con là rể thảo của cha mẹ. Và xin mời đội viên hương chúng ta dâng tiếp ly rượu tiếp theo. Xin cha mẹ nhận con ly rượu và từ nay nhận con là dâu thảo của cha mẹ. Xin chúc mừng đại diện họ nhà trai cũng như là họ nhà gái từ nay đã có được dâu hiền và rể thảo về chung một nhà. Kính thưa quý vị, vào ngay lúc này đây, đề nghị tất cả quý vị chúng ta buông đũa buông chén đi quý vị ạ. Và chúng ta hãy cầm ly. Quý vị ơi, hãy rót thật trà vào những ly bia, ly rượu, ly nước ngọt hoặc ly trà đá đều được. Chúng ta chỉ có nhiệm vụ hơi thật to và đếm 1, 2, 3. Chúc mừng giây phút hạnh phúc. Đôi khi người chúng ta uống cạn ly rượu giao bôi, cũng như là thông giai họ sẽ bước đến và cùng ly với nhau. Nào ly quý vị đâu ạ? Quý ông đâu ạ? Quý anh, quý cô, quý chị đã sẵn sàng. Chúng ta hòa mình vào 3 tiếng đếm cùng với Ngọc Ánh quý vị nhé. Nào, bắt đầu. 1, 2, 2. Tròn 3 năm. Sẽ tròn 3 năm như thế thì chú rể có cho nhau, cho cô dâu một nụ hôn nào chưa? Hơi bị nhiều rồi. Hơi bị nhiều. Quý vị nên tin nhỏ, nếu mà chúng ta hơi hôn ở đâu không biết, nhưng mà ngay trên sân lễ này, chúng ta không thể chúng ta nói mà chúng ta hành động cụ thể ngay trên sân lễ này cho toàn thể quý vị ở đây chứng kiến rằng tình yêu của hai bạn ngọt ngào như những miếng bánh mà cô dâu chú rể đang vừa ăn với nhau nha. Lên này, thế này, chắc có lẽ là phải 5 gái một trai, đúng không? Không, kế hoạch quá rồi, em nghĩ là sẽ một trai một gái. Bây giờ quý vị ơi, nếu mà như thế thì nếu mà hôn môi á thì trai gái có điều, đúng không? Rồi bây giờ xin mời chú rể và cô dâu quay lại 35 độ, 7 đối diện với nhau. Rồi, khi hồi nào thì hai người hôn nhau thì chú rể mình len lén với nhau thôi, đúng không? Tránh tình trạng hí hí nha, coi chừng nó bị phê. Rồi, bắt đầu quý vị vỗ tay càng dài đó. Bắt đầu chúng ta cùng nếm ngược 10, 9. Kính thưa quý vị, vẫn ngày hôm nay thì nói đến vùng đất chợ mới An Giang của chúng ta quả thật là rất là giàu. Mà nếu mà con trai con gái chẳng có nơi đâu đẹp bằng. Mà nếu quý vị nào thắc mắc phải chăng thì hãy nhìn thẳng chú rể chúng ta sẽ tường.
Chú rể thì trông rất đẹp trai và cao to phong độ chẳng ai đẹp bằng. Mà cô dâu thì xinh đẹp tuyệt trần, dịu dàng dễ mến lại có phần nết na. Mà chú rể thì cười nở như hoa mà từ nay không phải đi ra đi vào để đón chào cô dâu. Đúng không ạ? Ngay chỗ này đây. Cờ anh gặp em trong vườn hoa đêm trăng rằm, chồm nhìn em thật lâu anh ngẩn ngơ em bí chăng. Người như đóa hoa hồng, em cười như những nụ hồng, đã làm cho lòng anh kể từ đây thêm nhớ mong. Nhìn em xinh đẹp như là nàng tiên giáng trần, lòng thầm mong ngày sau anh và em sẽ sánh duyên, tình ta mãi lưu truyền. Ôi nàng tiên quá dịu hiền, cuộc đời anh người ơi anh ước mong có vậy thôi. Tình mình như đôi uyên ương người ơi, em là tiên nữ trong đời, mình cùng ước sẽ mãi mãi bên nhau mà thôi. Trọn đời chẳng tiếc nuối dù cho nhân thế đôi rời, dù bao tố cũng chẳng cách chi người ơi. Và rồi đêm đêm anh mơ về em, anh đã mơ thấy em cười, nụ cười đó đã khiến trái tim anh ngẩn ngơ. Lòng này hứa sẽ mãi cùng em đi đến chân trời, ngàn tiếng yêu anh sẽ trao riêng mình em thôi. Gặp em trong vườn hoa đêm trăng rằm, chồm nhìn em thật lâu anh ngẩn ngơ em bí chăng. Người như đóa hoa hồng, em cười như những nụ hồng. Chỉ có cô chú với bác thôi nè, hậu thì quên cả không hả? Hậu luôn nữa, hậu hậu nhiều lúc là hậu mặt con hậu chán luôn đúng không hậu? Trời dễ thương quá luôn. Bây giờ thất công lâu cái nó không về nữa. Một lần nín vợ thử coi, sẽ thấy trên bờ môi của vợ trong chim tươi cười. Lời ngọt ngào chẳng mua gì đâu, tình vợ chồng sẽ luôn bền lâu. Nhân gian mấy người có ai sánh bằng vợ của anh đâu. Sao nghe? Anh xin thề một lòng một dạ với em, hứa sẽ không làm quen, chẳng cần để ý cô nào. Vợ chồng mình mãi như chầu cao, chọn một đời chẳng xa rời nhau. Dù có chông gai, nắng gió khó khăn trong đời, nên vợ như tôi sẽ thấy lòng vui hơn nhiều. Nên vợ như tôi chẳng cần lo vợ cứ nhằn. Nếu có ai hay say rượu chè, đi suốt đêm chung vui bạn bè, thì thôi hãy nhớ một lần.
lần định vợ cho xong. Nên vợ đi thôi, để mãi niềm vui trong đời. Vợ chồng bên nhau, đừng nên khách sáo mà chi. Sống đến khi trăm năm bạc đầu, cố gắng xây cho nhau nhịp cầu. Định vợ không xấu đâu, định vợ hoài, vợ chồng sẽ được bền lâu. Em ơi anh mãi yêu em đến suốt cuộc đời. Vợ là nhất, vợ là yêu, không ai sánh bằng vợ đâu. Nịnh vợ để vợ khỏi nhăn, dù thế nào thì vợ vẫn tin. Nịnh vợ không xấu đâu, nịnh vợ để được vợ vui. Để những gì anh hứa với tôi, không sợ biết với tôi đó nha. Ai tin lời, một lần nịnh vợ thử coi. Sẽ thấy trên bờ môi của vợ trung chiếm tươi cười. Lời ngọt ngào chẳng mua gì đâu, tình vợ chồng sẽ luôn bền lâu. Nhân gian mấy người có ai sánh bằng vợ của anh đâu. Sao nghe? Anh xin thề một lòng một dạ với em, hứa sẽ không làm quen, chẳng cần để ý cô nào. Vợ chồng mình mãi như trầu cao, chọn một đời chẳng xa rời nhau. Dù có trong gai nắng gió khó khăn trong đời, nên vợ như tôi sẽ thấy lòng vui hơn nhiều. Nên vợ như tôi chẳng cần lo vợ cứ nhằn. Nếu có ai hay say rượu chè, đi suốt đêm chung vui bạn bè, thì thôi hãy nhớ một lần nịnh vợ cho xong. Nên vợ đi thôi, để mãi niềm vui trong đời. Vợ chồng bên nhau, đừng nên khách sáo mà chi. Sống đến khi trăm năm bắt đầu, cố gắng xây cho nhau nhịp cầu. Nịnh vợ không xấu đâu, nịnh vợ hoài, vợ chồng sẽ được bền lâu. Nịnh vợ như tôi sẽ thấy lòng vui hơn nhiều. Nịnh vợ như tôi chẳng cần lo vợ cứ nhằn. Nếu có ai hay say rượu chè, đi suốt đêm chung vui bạn bè, thì thôi hãy nhớ một lần nịnh vợ cho xong. Nịnh vợ đi thôi, để mãi niềm vui trong đời. Vợ chồng bên nhau, đừng nên khách sáo mà chi. Sống đến khi trăm năm bắt đầu, cố gắng xây cho nhau nhịp cầu. Nịnh vợ không xấu đâu.